Thưa quý vị, đây không còn là dự báo. Đây là sự thật đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. Tối ngày 15 tháng 10 năm 2025, giá vàng thế giới đã chính thức vượt ngưỡng 4.200 đô la. Vàng SJC trong nước chạm mốc không tưởng 148 triệu đồng một lượng. Cơn sốt đang ở đỉnh điểm, sự hưng phấn bao trùm khắp nơi. Nhưng hãy dừng lại một chút. Trong khi những người nắm giữ vàng đang mở tiệc ăn mừng, thì chỉ trong vài ngày qua, những nhà đầu tư Bitcoin đã chứng kiến tài sản của mình bốc hơi 15.000 đô la cho mỗi đồng, rơi từ đỉnh 126.000 đô la xuống còn 111.000 đô la. Đây không phải là hai câu chuyện riêng biệt. Đây là một câu chuyện duy nhất về thị trường. Một bài học nhãn tiền đắt giá đang diễn ra song song. Và nếu bạn đang có ý định mua vàng hay bạc ngay lúc này, bạn buộc phải hiểu bài học đó. Hãy tưởng tượng bạn là một nhà đầu tư đã mua Bitcoin vào tuần trước ở mức giá 125.000 đô la. Lúc đó, mọi thứ thật tuyệt vời. Các chuyên gia nói về mốc 150.000, 200.000 đô la. Mạng xã hội tràn ngập những câu chuyện về lợi nhuận khổng lồ. Bạn mua vào với một niềm tin chắc chắn rằng mình đang trên chuyến tàu đến sự tự do tài chính. Và rồi, chỉ trong vài ngày, bữa tiệc đột ngột kết thúc. Tài khoản của bạn chìm trong sắc đỏ. Bạn không dám bán vì sợ bán đúng đáy. Bạn cũng không dám mua thêm vì không còn đủ can đảm. Bạn bị mắc kẹt. Bạn liên tục kiểm tra điện thoại, hy vọng vào một cú hồi phục thần kỳ. Trạng thái của bạn chuyển từ hưng phấn sang hy vọng, rồi đến lo âu và có thể là tuyệt vọng. Bây giờ, hãy thành thật với chính mình. Câu chuyện tôi vừa kể, cái cảm giác bị mắc cạn đó, có phải là thứ đang chờ đợi những người mua vàng ở mức giá 148 triệu đồng một lượng hay không? Cơn sốt, sự hưng phấn, những lời tung hô trên truyền thông, tất cả đều giống hệt nhau. Thị trường chỉ thay đổi tài sản, còn câu chuyện về tâm lý đám đông và những cái bẫy chết người thì không bao giờ thay đổi. Bài học từ cú sập 15.000 đô la của Bitcoin không phải là một câu chuyện về tiền điện tử. Nó là lời cảnh báo trực tiếp nhất cho những ai đang định lao vào vàng và bạc vì FOMO ngay lúc này. Bây giờ, chúng ta sẽ phân tích thẳng vào dữ liệu. Đầu tiên là vàng. Biểu đồ giá vàng thế giới và cả vàng SJC trong những tuần qua không phải là một đường tăng trưởng lành mạnh. Nó được gọi là một đường cong parabolic curve. Đây là một trạng thái tăng giá cực đoan, gần như thẳng đứng, được thúc đẩy chủ yếu bởi cảm xúc và tâm lý đầu cơ. Lịch sử tài chính đã chứng minh 100% các đường cong parabol đều kết thúc bằng một cú sụp đổ hoặc một đợt điều chỉnh cực mạnh. Khi bạn mua vào ở giai đoạn cuối của một đường cong parabol, bạn không phải là đang đầu tư, bạn đang đánh bạc với tỷ lệ thắng cực kỳ thấp. Tiếp theo là bạc. Hiện tại, giá bạc đang ở vùng 52 đô la. Nhiều nhà đầu cơ đang nhìn vào đây và cho rằng bạc còn rẻ, nó sẽ sớm đuổi kịp vàng. Chính câu chuyện này lại biến bạc thành một cái bẫy còn nguy hiểm hơn. Nó sẽ thu hút dòng tiền nóng, dòng tiền ngắn hạn lao vào với kỳ vọng nhân đôi, nhân 3 tài khoản, khiến nó trở nên cực kỳ bất ổn. Khi bong bóng vỡ, bạc sẽ rơi nhanh và sâu hơn vàng rất nhiều. Và cuối cùng là Bitcoin, bài học nhãn tiền. Cú rơi từ 126.000 đô la về 111.000 đô la là một ví dụ hoàn hảo về việc thanh khoản được tạo ra như thế nào. Ai là người đã bán ở vùng đỉnh? Đó là những nhà đầu tư lớn. Họ bán cho ai? Họ bán cho chính những người đang hưng phấn tột độ. Những người mua ở đỉnh đã trở thành lối thoát cho cá mập. Cú sập này chính là một màn diễn tập, một bản xem trước cho những gì có thể xảy ra với thị trường vàng và bạc. Những con số thực tế này đã cho chúng ta thấy bức tranh toàn cảnh. Nhưng để thật sự hiểu được cạm bẫy đằng sau nó, chúng ta cần phải mổ xẻ tận gốc rễ những quy luật tâm lý bất biến đã chi phối thị trường hàng trăm năm qua. 1. DSI lớn hơn 85, vùng báo động đỏ của sự cạn kiệt. Khi chỉ số DSI trên 85, nó là một tín hiệu toán học về sự cạn kiệt. Hãy hình dung thị trường như một chiếc xe cần nhiên liệu để chạy. Nhiên liệu ở đây chính là dòng tiền của những người mua mới. Khi DSI vượt qua 85, nó có nghĩa là gần như tất cả những ai lạc quan về thị trường đều đã mua hết rồi. Bình xăng đã gần cạn. Tại thời điểm này, lực mua mới gần như không còn. Bất kỳ một lực bán nhỏ nào cũng có thể khiến giá đảo chiều mạnh mẽ. Đây là lý do tại sao các đỉnh của thị trường thường được hình thành trong sự hưng phấn tột độ. Đơn giản là vì đó là lúc thị trường cạn kiệt người mua. 2. FOMO. Cái bẫy được thiết kế dựa trên sinh học. FOMO là một cái bẫy khai thác điểm yếu trong bộ não chúng ta. Nỗi sợ bị bỏ lại đã được khắc sâu vào DNA.
Khi bạn thấy mọi người xung quanh kiếm tiền, bộ não của bạn sẽ kích hoạt chính nỗi sợ nguyên thủy đó, làm tê liệt khả năng phân tích logic. Các nhà tạo lập thị trường chủ động tạo ra những cú tăng giá sốc để kích hoạt FOMO trên diện rộng. Họ biết rằng khi đám đông hành động theo cảm tính, đó là lúc họ có thể bán ra số lượng lớn tài sản mà họ đã tích lũy ở vùng giá thấp. Bạn nghĩ mình đang nắm bắt cơ hội, nhưng thực chất, bạn đang trở thành lối thoát cho người khác. 3. Đám đông hưng phấn. Thời điểm vàng của lý trí có một nghịch lý vĩ đại trên thị trường. Thời điểm bạn cảm thấy an toàn nhất khi đi cùng đám đông lại chính là thời điểm rủi ro cao nhất. Bởi vì khi đám đông hưng phấn, tất cả những thông tin tốt đều đã được phản ánh hết vào giá. Tỷ lệ lợi nhuận rủi ro đã trở nên cực kỳ tồi tệ. Bạn chỉ có thể kiếm thêm một chút, nhưng lại đối mặt với nguy cơ thua lỗ cực lớn. Đây là lý do tại sao những nhà đầu tư huyền thoại luôn đi ngược đám đông. Họ sử dụng sự hưng phấn của thị trường không phải để mua vào, mà là để bán ra. 4. Đừng là người mua cuối cùng. Quy luật truyền lửa. Hãy hình dung thị trường là một trò chơi truyền lửa. Một hòn than nóng rực được truyền tay nhau. Người chiến thắng không phải là người giữ hòn than lâu nhất, mà là người truyền nó đi cho người tiếp theo ngay trước khi nó nguội lạnh. Người mua cuối cùng chính là người bị kẹt lại với hòn than đó. Quá trình tạo đỉnh của thị trường chính là quá trình phân phối. Khi những nhà đầu tư lớn bán lại tài sản của họ cho những nhà đầu tư nhỏ lẻ bị FOMO cuốn vào ở giai đoạn cuối. Khi bạn mua trong sự hưng phấn, hãy tự hỏi mình đang mua của ai? Tại sao họ lại bán cho mình vào lúc này? Rất có thể bạn đang là người nhận lấy hòn than từ tay họ. Hãy nhìn vào sự thật. 4 quy luật tâm lý chúng ta vừa phân tích không phải là lý thuyết suông. Chúng đang vận hành một cách hoàn hảo trên thị trường ngay lúc này. Sự hưng phấn tột độ của thị trường vàng hôm nay chính là tấm gương phản chiếu của sự hưng phấn trên thị trường Bitcoin tuần trước. Nỗi đau và sự mắc cạn của những người mua Bitcoin ở giá 126.000 đô la là một lời tiên tri, một tương lai gần như chắc chắn cho những ai đang nhắm mắt mua vàng ở giá 148 triệu đồng. Đừng để bài học của thị trường này trở thành bi kịch của bạn ở một thị trường khác. Khi một tài sản tăng giá theo đường thẳng đứng, cú sập của nó cũng sẽ diễn ra tương tự. Nhiệm vụ quan trọng nhất lúc này không phải là cố gắng kiếm thêm vài % lợi nhuận cuối cùng, mà là bảo toàn vốn. Trong một thị trường nóng bỏng như thế này, hãy hành động như một người lính cứu hỏa, chứ không phải một người ném thêm dầu vào lửa. Tuyệt đối không sử dụng đòn bẩy. Đừng bán nhà, bán đất để mua vàng vào lúc này. Nếu đang có lời, hãy cân nhắc bảo vệ thành quả của mình. Luôn giữ một cái đầu lạnh, bởi vì những quyết định tồi tệ nhất thường được đưa ra ở đỉnh cao của sự hưng phấn. Nếu bạn cần một tiếng nói của lý trí giữa đám đông cuồng nhiệt, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Chúng tôi ở đây để cùng bạn phân tích sự thật, không phải để vẽ nên những giấc mơ. Xin cảm ơn và mong